Hiện tại Hoàng đang có mặt ở công ty buổi sáng rồi mọi người ơi. Thời tiết ở Bình Dương hiện tại là mây nhiều, có mưa nhỏ xíu nha. Có mưa rơi nhỏ nhỏ nha mọi người. Hiện tại Hoàng đang có mặt ở công ty rồi. Thời tiết sáng hôm nay là như vậy nha. Bình Dương thì mây nhiều, chưa mưa lớn. Lấy một ly cà phê, lên ngồi trên phòng, ngồi nói chuyện với mọi người và hát hò nha. Đám cưới em người ta đang hát hò. Chào cô. Chào mọi người ngày mới nha, tốt lành nha. Cuối tuần vui vẻ nha mọi người ơi. Mời mọi người uống cà phê nha. Bình minh người dậy chưa? Cà phê sáng với tôi được không? Trời vơi qua nghe đông, sao thấy cô đơn và lạc lòng. Màng đêm mới ngủ chưa? Ngồi đây uống với tôi vài ly. Say thì cứ say. Chào cô hai Hải Dương nha, khoe cái túi mọi người nè. Khoe cái túi đẹp. Rồi mở máy lạnh lên. Mở máy lạnh, mở đèn. Và mở máy tính lên mọi người ơi. Có ai Bình Dương không? Bình Dương xin chào nha. Chào mọi người, cảm ơn mọi người đã tìm và follow cho Hoàng nha mọi người ơi. Có ai Bình Dương không? Chào Hương Kim miền Tây. Chào em gái miền Tây nha. Về miền Tây đợi chờ ai? Thuyền tình quay về bến sông, mong người em cho mấy câu. Ai buông tính tan tan tình, đâu nói lòng ngay tha phương. Ngày cuối tuần vui vẻ nha em. Dạ cảm ơn chị cô ba Hải Dương nha. Chị có đang ở Hải Dương không? Chị chuẩn bị tránh bão chưa? Bão vào tới cho chị. Bão vào chưa? Trời ơi, bão tố mưa xa. Dạ chị ơi, chúc chị gia đình chống bão thành công nha. Trong này chuẩn bị mưa rồi, mây nhiều. Dạ chị. Mưa chiều buồn lắm người ơi. Cảm ơn những trái tim và những follow mọi người dành cho Hoàng nha. Chúc em ngày cuối tuần thật nhiều hạnh phúc vui vẻ nha em trai. Dạ cảm ơn chị Đào. Cảm ơn mọi người đã tim và follow cho Hoàng nha. Cảm ơn những trái tim thân thương. Em chào anh, chào Nghi Phùng. Chào Phùng Nghi, xin chào bé Nhi. Chào mọi người buổi sáng nha. Chào 15 tỷ người đang xem online. Chúc mọi người chống bão thành công nha. Bão tố mưa xa. Hát bài mưa chiều miền Trung cho mọi người nghe. Chiều nào em về miền Trung hỏi thăm em gái nhỏ ngày xưa, thì hay em đi xa rồi. Cảm ơn mọi người đã tìm follow cho Hoàng nha. Cảm ơn chị Tuyết Hằng đã chia sẻ like cho em nha. Chúc mọi người buổi sáng vui vẻ, mạnh khỏe, bình an nha mọi người ơi. Buổi sáng vui vẻ, an lành nhé em trai. Dạ cảm ơn chị Tuyết Ngân, Tâm Tư, Trà Vinh. Chúc ngày mới vui vẻ. Cảm ơn chị Tuyết Hằng nha.
Cảm ơn những trái tim thân thương mọi người dành cho Hoàng nha mọi người. Cảm ơn Thùy Dương đã thả tim tặng hoa cho Hoàng nha. Chúc mọi người một ngày cuối tuần nhiều niềm vui nha. Chúc mọi người tin 6 giờ sáng ngày 7 tháng 9, bão số 3 cách biển đất liền hơn 160 km, vẫn giật cấp 17 nha mọi người. Mọi người cẩn thận nha. Bản tin cách bây giờ tầm khoảng 1 tiếng rưỡi đó. Bão số 3 cách đất liền hơn 160 km rồi. Chào anh, buổi sáng vui vẻ, cảm ơn. Chào vạn sự tùy duyên. Chị chào chủ phòng nhé. Dạ chào chị Hạnh Phúc Thiên Sứ. Sao rùa nhớ ai mà sao vẫn còn thức. Vũng Tàu có ảnh hưởng không à? Dạ đúng rồi. Hello from Philippines. Hello Zayco from Philippines. Hỏi nói ở ở gì? Ở Mỹ Tho, xỉu ngang luôn. Philippines ở Mỹ Tho. Hay là cái gì? Cần Thơ. Rome, Cần Thơ City. Ở trong này chỗ nào cũng bị ảnh hưởng bởi mưa nha mọi người ơi. Mưa ảnh hưởng. Mời mọi người cà phê sáng nha. Good morning, you are welcome to come here. Đọc tiếng Anh như gió. Ủa? Hai người nói chuyện với nhau nữa. Coi chừng là người đó là người ở cái gì? Cam Ranh hay là Rome Cần Thơ City á nha. Thôi tranh thủ hát vài bài dễ thương cho mọi người nghe. Kiếm bài nào dễ thương hát mọi người nghe nè. Lâu rồi không hát nè. Nhớ nè. Tìm bài gì dễ thương nha. Hát nha. Chào buổi sáng vui vẻ nhé. Nha, cảm ơn Lẻ Bóng nha. Lẻ Bóng. Lâu rồi không hát Thương Biệt Ly mọi người nghe nè. Anh là người Nghệ An à? Anh không à, người Nghệ An à nha hả? Người Nghệ An hả? Nghệ An là bài gì? Nghệ An là bài hát gì? Anh có về xứ Nghệ với em không? Nước biếc non xanh mây trời không có thuộc. Anh buổi sáng vui vẻ an lành. Cảm ơn Thiện Nguyễn nha. Gửi tặng mọi người bài Thương Biệt Ly nha mọi người ơi. Thương Biệt Ly nha. Thương Biệt Ly cho mọi người nha. Cảm ơn những trái tim và những follow mọi người dành cho Hoàng nha. Đêm nay mình ta uống ánh trăng say trong đêm buồn. Biết em không còn yêu nhưng rời đi anh chẳng buồn. Lặng nhiên em quay bước nước mắt anh cùng khẽ tuôn. Buồn đôi tay nêu cao cũng đã qua muộn. Yêu đương chỉ như những áng mây lướt nhân qua trời. Yêu chi cho lệ hoen đôi mi để con tim vun vỡ. Khi yêu cứ ngỡ nên thơ, tình yêu như giấc mơ. Để hôm nay ôm một mối sầu bơ vơ. Dùng một đời vững vương để đổi lại một đời đau thương. Lời xin lỗi sau bao lâu nói không thành câu.
Yêu đương không đầm sâu, đừng dối gian thêm đau lòng nhau. Nước mắt cứ để anh từ lâu. Dùng một đời vững vương để đổi lại một đời đau thương. Lời xin lỗi dẫu bao lâu nói không thành câu. Yêu đương không đậm dấu, đừng dối gian thêm đau lòng nhau. Nước mắt cứ để anh từ lâu. Chúc bạn buổi sáng tràn đầy năng lượng nhé. Cảm ơn Vẫn Thương 1975 nha. Chúc mọi người buổi sáng nghe nhạc vui vẻ bình an nha mọi người ơi. Mọi người bị té rồi đó. Công việc thuận lợi nha. Chúc vui vẻ. Cảm ơn Nguyễn Hiên Huyên. Yêu đương chỉ như những ngang mê lướt nhanh qua trời. Yêu chi cho lệ huyền đôi mi để con tim vụn vỡ. Khi yêu cứ ngỡ nên thơ, tình yêu như giấc mơ. Để hôm nay ôm một mối sầu bơ vơ. Chào chị Ngân nha. Để đổi lại một đời đau thương. Lời xin lỗi do bao lâu nói không thành câu. Yêu đương không đậm sâu, đừng dối gian thêm đau lòng nhau. Nước mắt cứ để em từ lâu. Dùng một đời vững vương để đổi lại một đời đau thương. Lời xin lỗi nói ra đây trước khi biệt ly. Mong em luôn bình yên, một sớm mai để anh sẽ quên. Sẽ quên hết mối tình đầu tiên. Sáng nhìn cái mặt này là muốn cười rồi nha mọi người ơi. Mời mọi người cà phê sáng nha. Cà phê cười nha. Smile. Cà ly dễ thương vậy. Ly cà phê dễ thương nha. Gửi tặng mọi người bài Thương Thời Mộng Mơ nha. Hát bài này hoài luôn á. Đang ghiền bài này à. Hát bài Thương Thời Mộng Mơ cho mọi người nghe nha. Gửi tặng mọi người bài Thương Thời Mộng Mơ nha. Nghe dễ thương lắm. Cảm ơn Thanh Ngân nha. Cảm ơn mọi người đã tin và follow cho Hoài nha mọi người ơi. Thuyền tình sang bên mới, anh gánh tâm từ đây dưới. Người đi tình biệt ly chờ ai chi. Ngày ngày xa bờ sông, cõi lòng còn gì trong mong. Giấc mơ kia lỡ làng đò tình sáng ngắn. Tình mình ai xa dần, cay đắng riêng anh tàn canh. Nhìn ai hạng lệ cay sầu không phai. Vì nghèo nên đành thôi, cũng bởi kiếm tiền chia lối. Tiếng yêu trao thuở nào mình đành xa nhau. Chào Thùy Phương, cảm ơn Thùy Phương nha. Hello em, ngày mới vui vẻ, cảm ơn tâm sự buồn. Cảm ơn mọi người đã tìm một follow cho Hoàng nha mọi người ơi. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Chúc ngày cuối tuần nhiều niềm vui nha, vạn sự như ý nha, công việc thuận lợi nha mọi người. Bài hát mọi người đang nghe có tên là Thương Thời Mộng Mơ nha. Ca sĩ Kim Tử Hoàng hát nha. Rồi thời gian trôi qua cưới ôi rôn ràng. Cao trầu đưa lối nhưng người mang qua không phải là anh. Nàng cười bên ai
dài kề dài rạng rỡ môi hồng. Đời anh tài trắng dấu tâm tư chìm trong sâu lắng, anh đứng từ xa nhìn trông chỉ mong em hạnh phúc bên chồng. Cảm ơn tâm sự buồn. Thuyền tình sang bên mới, anh gánh tâm tư đầy dơi, người đi tình biệt ly chờ ai chi. Ngày ngày ra bờ sông, cõi lòng còn gì trong mong. Giấc mơ ta lỡ làng đò tình sang ngang, tình mình ai xa vắng, cái đắng riêng anh tàn canh. Nhìn ai hạng lệ cái sầu không phai. Ngày ngày ra bờ sông, cung bời kim tiền chia lối. Tiếng yêu trao thơ nào mình đành xa nhau. Nhìn giống người cũ lắm. Con trai em khỏe không? Có về thăm con không ạ? À? Em không biết nè chị ơi. Giống lắm hả? Giống người yêu cũ lắm hả? Nhớ người yêu cũ quá. Trời, để hát bài này nhờ, cho nhớ người yêu cũ. Mình anh bước trên đường phố đông người qua, từng ký ức quay về khiến mi ước nhòa. Tháng năm qua không biết em thế nào, ở chốn xa người từng đêm có mơ về anh. Mưa nhẹ rơi, tiếng mưa như tiếng lòng anh. Bao giọt mưa, bấy nhiêu tâm tư trong lòng. Biết bao lâu đường riêng chúng ta tương phùng, thì anh xin nguyện yêu em đến khi bạc đầu. Đời hứa áo, em là giấc mơ hão quyền, làm anh phiêu du bước chân ngỡ quên đường về. Em là rượu ngọt làm anh uống say càng say hơn. Cả cuộc đời này tình yêu chỉ trao mình em. Đời kề đắng em là nỗi đau vô cùng. Lệ anh tuôn rơi tháng năm đến nay càng rồi. Em là kỷ niệm mà anh sẽ không thể quên đâu. Về hẹn em kiếp sau ta gặp nhau. Hát cái người có hai cộng gân cổ luôn mọi người. Hát cái mà có hai cộng gân cổ nè. Hôm thấy anh tưởng anh ấy lại thấy anh ấy tên Hoài, anh tên Hoàng. Mình cũng chỉ là một hình bóng của người khác thôi sao? Cũng chỉ là một hình bóng của người khác. Chào cô Út miền Tây nha. Mưa nhẹ rơi, tiếng mưa như tiếng lòng anh. Bao giọt mưa, bấy nhiêu tâm tư trong lòng. Biết bao lâu, đường duyên chúng ta tương phùng. Thì anh xin, nguyện yêu em đến khi bạc đầu. Đời hứa áo, em là giấc mơ hão, làm anh phiêu du bước chân ngỡ quên đường về. Em là rượu ngọt làm anh uống say càng say hơn. Cả cuộc đời này tình yêu chỉ cho mình em. Đời kề đắng em là nỗi đau vô cùng. Lệ anh tuôn rơi tháng năm đến nay càng rồi.
em là kỷ niệm mà anh sẽ không thể quên đâu. Vậy hẹn em sáng mai ta gặp nhau. Chào Nguyễn Huệ nha. Cảm ơn mọi người đã tìm follow cho Hoàng nha mọi người ơi. Làm anh phiêu du bước chân ngỡ quên đường về. Em là rượu ngọt làm anh uống say càng say hơn. Cả cuộc đời này tình yêu chỉ cho mình em. Đời cay đắng em là nỗi đau vô cùng. Lệ em tung rơi tháng năm đến nay cạn rồi. Em là kỷ niệm mà anh sẽ không thể quên đâu. Về hẹn em kiếp sau ta gặp nhau. Kiếp sau gặp luôn chứ còn yêu cũ gì nữa không biết nữa. Bolero hát cho mọi người nghe nha. Bolero cho mọi người nghe nha. Hello anh, xin chào anh. Hay quá Hoàng ơi, cảm ơn chị Ngân nha. Chỗ anh chưa có mưa nha. Chỗ em là chỗ nào mà mưa như vậy? Ở đây vẫn chưa mưa nha. Mây nhiều. Mưa mây nhiều thôi. Cảm ơn Nguyên Triệu Phú đã thả tim cho tôi nha. Cảm ơn Nguyên Triệu Phú nha. Kiên Giang mưa 4 ngày rồi hả? Hát bài Áo Đẹp Nàng Dâu cho mọi người nghe nha. Hát Áo Đẹp Nàng Dâu cho mọi người nghe nha mọi người ơi. Chúc anh like tốt và vui vẻ. Cảm ơn Nguyên Triệu Phú nha. Buổi sáng vui vẻ anh nhé. Cảm ơn anh. Gì buồn hơn những ngày xa nhau. Thứ bảy vẫn làm nha. Hai đứa hai nơi cũng một tâm sâu. Em hỡi nơi đây vẫn nhiều hoa đào. Mà người cô mãi nơi đâu. Để cho duyên lỡ nhịp cầu. Úc chào anh buổi sáng. Cuối tuần thật nhiều tốt đẹp nhất, may mắn thành công, đầy niềm vui bình an. Cảm ơn Úc nha. Cái bài này nào giờ đâu có hát đâu mà tự nhiên sao mày hát đó chứ. Để kiếm bài hát nữa cho mọi người nghe nha. Nhiều khi hát được nửa bài đó mọi người ơi. Đã thả tim cho tôi nha. Ok Robinson nha. Cảm ơn chị Đoàn Thị Bé đã chia sẻ like cho Hoàng nha. Chắc bây giờ Hoàng phải tạm biệt mọi người rồi. Phải vào làm rồi mọi người ơi. 8 giờ nha. Không làm bị trừ lương nha mọi người. Hoàng vào làm nha. Bye bye mọi người. Chúc mọi người buổi sáng cuối tuần vui vẻ, mình khỏe, bình an, công việc thuận lợi nha. 100 năm hạnh phúc nha. Bye bye mọi người nha.